vị không có chia sẻ một tiếng nói. Tình yêu như ngọn lửa trong gió, gió sẽ thổi tắt đi ngọn lửa nhỏ và thổi bùng lên ngọn lửa lớn. Và hẳn quý vị cũng có thể hiểu được tình yêu của đôi bạn trẻ Cẩm Ly và Khắc Linh cũng đã đủ lớn để giờ đây họ hiểu rằng trên đường đời họ sẽ mãi mãi thuộc về nhau cả về thể xác và tâm hồn. Xin được trân trọng cảm ơn tình cảm quý vị đã dành tặng trong ngày hôm nay. Cảm ơn những tràng pháo tay rộn rã hơn nữa quý vị dành tặng cô dâu và chú rể. Và tiếp theo sau đây để khởi đầu cho một cuộc sống mới với thật nhiều điều tốt đẹp, cô dâu và chú rể sẽ cùng chung tay thêm một niềm thương trên đất lê hạnh phúc. Thưa quý vị, đây tình yêu của đôi bạn trẻ Phan Linh và Cẩm Ly sẽ thăng hoa, sẽ đâm chồi nảy lộc để rồi đây họ sẽ cùng nhau chung tay xây đắp một ngôi nhà hạnh phúc cho chính mình trong tương lai trên nền tảng của tình yêu và sự tin tưởng lẫn nhau. Chúng ta cùng tổ chức cô dâu cũng dễ sẽ gặp thật nhiều điều may mắn, thành công và hạnh phúc bên nhau cho đến đầu bạc giang long. Và thưa quý vị, có được ngày hôm nay thì cô dâu và chú rể không thể quên được công ơn trời biển của những bậc sinh thành, những người đã mang đến niềm vui, niềm hạnh phúc trọn vẹn cho đôi bạn trẻ Phan Linh và Cẩm Ly. Bởi vậy ngay sau đây họ sẽ cùng nhau thực hiện một nghi lễ truyền thống hết sức cả trang trọng, đó là nghi lễ kính diều lên những bậc sinh thành. Xin trân trọng kính mời. Vâng, quý vị, lúc đây thì cô dâu và chú rể đang cùng kính dâng những nghi diều lần đầu tiên, những nghi diều ý nghĩa của những người con dâng lên cha mẹ để thay cho lời thành kính, để tỏ lòng kính hiếu của mình đến những người đã không mang đến niềm vui, những người đã mang đến niềm vui, niềm hạnh phúc cho cô dâu và chú rể. Và thưa quý vị, hôm nay cũng xin được thay mặt cho hai bên gia đình kính mời tất cả quý vị khách quý chúng ta hãy cùng rót thật đầy ly rượu của mình để cùng chung vui với hai bên gia đình chúng tôi và chúc hạnh phúc cho cô dâu và chú rể. Thưa quý vị, hòa trong niềm vui chung với hai bên gia đình, xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị khách quý chúng ta cùng nâng thật cao ly rượu của mình để kính chúc sức khỏe toàn thể quý vị, chúc mừng với cô dâu và chú rể cũng như chúc phúc cho đôi bên gia đình chúng tôi. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều và kính mời quý vị hãy cùng cạn ly.